Bạn đang muốn nuôi cá chuột từ trứng đến trưởng thành nhưng không biết bắt đầu từ đâu. Trong video này, mình sẽ hướng dẫn bạn chi tiết cách chăm sóc trứng và cá con từ ngày đầu tiên đến ngày thứ 15. Từ cách tách trứng, phòng ngừa nấm, đến việc cho cá non ăn và thay nước đúng cách. Hãy cùng khám phá những bí quyết để giúp cá con phát triển khỏe mạnh và đạt tỷ lệ sống sót cao nhất. Cá chuột là một loài cá cảnh nhỏ dễ nuôi, nhưng việc chăm sóc trứng và con non cần sự chú ý kỹ lưỡng để đảm bảo tỷ lệ sống sót cao. Dưới đây là quy trình chăm sóc trứng và con non từ ngày số 1 đến ngày 15. Ngày số 1 đến ngày số 3, chuẩn bị lồng đẻ riêng, tách trứng, chuẩn bị hồ nhỏ 5 đến 10 lít với nước đã được xử lý bằng chất khử clo. Sử dụng máy sục khí nhẹ nhàng để giữ nước lưu thông, đồng thời tránh bám tảo và vi khuẩn lên trứng. Nhiệt độ nước nên được duy trì ở khoảng 24 đến 26 độ C. Bạn có thể thêm một lượng nhỏ thuốc chống nấm thường là Methylene Blue vào hồ ấp để ngăn ngừa nấm phát triển trên trứng. Trứng khỏe mạnh thường có màu trong suốt, nhưng trứng bị nấm hoặc chết thường sẽ có màu trắng đục và nên được loại bỏ ngay lập tức để tránh lây nhiễm cho trứng còn lại. Sau khi cá chuột đẻ trứng, bạn nên tách trứng ra khỏi hồ chính để tránh bị cá khác ăn. Nếu trứng bám thành hồ có thể nhẹ nhàng dùng tay hoặc lưỡi dao làm thật sắc để đi chuyển trứng. Ngày thứ 4 đến ngày thứ 5, trứng nở. Sau khoảng 3 đến 5 ngày, trứng sẽ nở thành ấu trùng. Chúng sẽ tiêu thụ noãn hoàng trong bụng trong vòng 1 đến 2 ngày sau khi nở. Không cần cho ăn trong giai đoạn này, chỉ cần đảm bảo chất lượng nước tốt và duy trì nhiệt độ ổn định. Ngày thứ 6 đến ngày thứ 10, con non bắt đầu ăn. Sau khi tiêu thụ hết noãn hoàng, con non bắt đầu cần nguồn thức ăn từ bên ngoài. Lúc này, nên cung cấp thức ăn cực nhỏ như lòng đỏ trứng nghiền nhuyễn, một thức ăn dành cho cá con hoặc Artemia mới nở. Mọi người tham khảo cách ấp Artemia cho cá con ở phần mô tả nhé. Việc dư thừa thức ăn dễ gây ô nhiễm nước, do đó, bạn cần thay nước mỗi ngày từ 20 đến 30% bằng nước đã được xử lý. Cẩn thận không để con non bị hút vào khi thay nước. Có thể bỏ một chú ốc táo vào hồ để dọn dẹp thức ăn thừa tụ ở đáy hồ, hạn chế dơ nước. Cá chuột con ưa ánh sáng yếu, vì vậy nên giữ hồ ở nơi tối hoặc cung cấp ánh sáng rất nhẹ. Tăng cường dinh dưỡng, bắt đầu tăng dần lượng thức ăn khi con non phát triển lớn hơn. Artemia và bột thức ăn vẫn là lựa chọn tốt. Bạn cũng có thể bổ sung vi sinh vào hồ để giúp cân bằng hệ sinh thái và cải thiện chất lượng nước. Thay nước đều đặn, tiếp tục thay nước 20 đến 30% hàng ngày, đảm bảo nhiệt độ và độ pH ổn định. Theo dõi sự phát triển, cá non thường sẽ phát triển đều và bắt đầu có hình dáng giống cá trưởng thành. Theo dõi kích thước và điều chỉnh thức ăn cho phù hợp. Cá chuột có chu kỳ phát triển từ trứng đến khi trưởng thành rất thú vị. Sau đây mình sẽ điểm lại quá trình phát triển cá chuột và các công đoạn cần thiết cho từng giai đoạn của cá bột. Ngày thứ nhất, sau khi được thụ tinh, trứng chuột có màu trong suốt hoặc hơi trắng đục. Trứng thường được cá mẹ đẻ vào các bề mặt như lá cây hoặc tường hồ. Sau khi cá đẻ trứng, ta nhẹ nhàng tách trứng ra một hồ nhỏ riêng. Ngày thứ 2 đến ngày thứ 3, trong vài ngày đầu, trứng bắt đầu phát triển phôi. Nếu nhìn kỹ, bạn có thể thấy phôi thai nhỏ đang hình thành bên trong. Thêm một vài giọt xanh methylene để tránh nấm. Ngày thứ 4, trứng bắt đầu nở, đặc biệt là khi nhiệt độ nước ổn định và phù hợp, thường là khoảng 24 đến 26 độ C. Ngày thứ 5, ấu trùng sẽ chui ra khỏi trứng và bám vào bề mặt đáy hồ. Chúng có kích thước rất nhỏ và chưa có khả năng bơi lội tốt. Ngày thứ 6, ấu trùng sống nhờ vào túi noãn hoàn ở bụng. Chúng không cần thức ăn bên ngoài, nhưng cần nước sạch và được duy trì nhiệt độ ổn định. Ngày thứ 7, túi noãn hoàn bắt đầu thu nhỏ lại, dấu hiệu cho thấy ấu trùng sẽ sớm chuyển sang giai đoạn kiếm ăn. Ngày thứ 8, khi túi noãn hoàn gần hết, ấu trùng bắt đầu bơi để kiếm thức ăn. Thức ăn ban đầu có thể là vi sinh vật hoặc thức ăn mịn như bột cám. Ngày thứ 9 đến ngày thứ 10, ấu trùng bắt đầu di chuyển và ăn chủ động hơn. Lúc này, chúng cần được cung cấp thức ăn dạng nhỏ như Artemia hoặc thức ăn dành riêng cho cá bột. Ngày thứ 11, cá con đã phát triển vây và có hình dạng giống cá chuột trưởng thành thu nhỏ. Ngày thứ 12 đến ngày thứ 13, chúng bắt đầu phát triển màu sắc và họa tiết cơ bản trên cơ thể, tùy vào loài mà có thể có màu xám, đốm hoặc sọc. Ngày thứ 14 đến ngày thứ 15, cá con đã phát triển khả năng bơi tốt hơn, bắt đầu kiếm ăn linh hoạt hơn. Giai đoạn này, chúng có thể ăn các loại thức ăn mịn và dần chuyển sang thức ăn lớn hơn khi chúng tiếp tục phát triển. Sau 15 ngày, cá chuột con đã đủ khỏe và có thể sống độc lập. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video. Đừng quên bấm like và đăng ký ủng hộ mình nhé.